chúng ta sẽ kết nối trên hệ thống điện của xe máy. Và kết nối như thế nào thì chúng ta hãy bắt đầu. Các bạn hãy tìm cho mình một cái vị trí thích hợp để mà đặt lên xe. Hello, xin chào các anh em đam mê xe nha. Hôm nay tôi dắt các bạn đi mua một cái phụ kiện là sạc trên xe máy. Có rất là nhiều mẫu mã để các bạn lựa chọn. Hãy chọn cho mình một cái sản phẩm hình dạng mà nó phù hợp với cái vị trí bạn đặt ở trên xe máy nhé. Và hãy xem công dụng rõ từng sản phẩm. Thì bây giờ chúng ta lướt trang web Lazada hoặc là Shopee để tìm những cái sản phẩm mình thích. Đây, tôi chọn cái sản phẩm này. Sản phẩm này được bán từ nước ngoài gửi về, nhưng mà tôi thấy những chất lượng và những chú thích ghi trên sản phẩm thì rất là ưng ý. Sản phẩm rất là gọn, đẹp, chống nước, thì mình có thể gắn lên xe để mà đi trong trời mưa cũng không sao hết. Ok. Và sau nhiều ngày nhân viên ship hàng cũng đã gửi đến cho tôi một sản phẩm. Chúng ta hãy mở ra xem sản phẩm nó như thế nào nha. Đây, hãy nhìn lại một lần nữa về sản phẩm để xem nó như thế nào, chất lượng như thế nào. Tôi thấy sản phẩm này nó cũng nhỏ gọn và tương đối hợp lý để mình gắn lên vị trí trên chiếc xe của mình, nó được gọn và đẹp. Đây là tấm chống nước để mình phủ lên những cái cắt cắm USB để mà truyền dẫn điện sạc ra cho thiết bị được an toàn hơn. Khi chúng ta sạc xong thì chúng ta đóng nắp lại để chống nước khi chúng ta chạy xe di chuyển trong trời mưa. Ok, đây, sạc chúng ta với cái tiêu chuẩn là Quick Charge 3.0, được ký hiệu là QC 3.0. Đây, và có ghi chú thích rõ là cổng sạc USB thì điện đầu vào là 12-24V DC là bình đó, và cổng ra là 3V6, 6V5 và 9V với mức ampere tương ứng cho từng loại. Ok, sản phẩm cũng chất lượng đó. Rồi, bây giờ chúng ta hãy xem thử coi dây nó có đủ dài để chúng ta đấu nối trên Supra GTR hay không ha. Dây này đã cũng hơi ngắn đó. Nếu chúng ta phải câu trên xe một đoạn đường dài thì phải nối thêm dây, và đây là cầu chì. Thiết bị thì nó được kết nối với hai sợi dây điện, đó là dây đỏ và dây đen. Thì trên thiết bị cũng có ghi rõ nè, đây, đỏ là dương và đen là âm. Thì chúng ta sẽ kết nối trên hệ thống điện của xe máy. Và kết nối như thế nào thì chúng ta hãy bắt đầu lên xe ha. Rồi, bây giờ là trước tiên là nhìn lại sản phẩm nè. Đây, ngay chính giữa là sẽ có mức hiển thị volt của bình ắc quy. Đây, tôi chọn cái vị trí này. Thì bây giờ là tháo hết dàn mũ áo xe ra để mà tiến hành quét lỗ và đặt thiết bị ha. Ok.
Và bây giờ là đến phần quan trọng để khoét lỗ trên dàn nhựa của xe. Nên tôi cần một cây thước kẹp để dùng để đo thật là chính xác dài và chiều rộng lọt lòng của cái lỗ khoét trên dàn nhựa. Đó, chúng ta đo cặp mặt trong của sản phẩm. Và tiếp đến ta sẽ can ra tờ giấy đúng theo kích thước của ta vừa đo. Để có thể đặt cái miếng giấy này lên dàn nhựa nơi chúng ta muốn khoét lỗ cho thật chính xác. Và tiếp theo là sau khi các bạn đã khoét lỗ và đạt được cái sản phẩm mình gọn vào lỗ thì chúng ta dùng keo nến để dán kín sản phẩm lại với dàn nhựa để không có cảm giác bị lung lay xục xịch. Nó sẽ ảnh hưởng đến thẩm mỹ của xe. A few moments later. Và tùy theo sở thích của các bạn thì các bạn có lựa chọn là hai cách đấu dây. Thì cái thứ nhất như mình vừa đấu á, là nói thẳng vào đường điện của bình ắc quy, là cực dương của bình cho dây màu đỏ và cực âm của bình với dây màu đen. Thì kết nối kiểu này thì ta sẽ được giác cắm sạc nhanh của chúng ta là luôn luôn có điện và có thể sạc bất kỳ lúc nào. Nhưng nếu các bạn ít sử dụng xe đậu một chỗ thì bình ắc quy của bạn nó sẽ bị tuột điện áp hiển thị trên bình xuống.
Ok, hoàn thành rồi. Sản phẩm của chúng ta được gắn lên xe một cách gọn gàng ở một cái vị trí rất là tiện dụng và rất là gọn đẹp. Thì các bạn hãy chú ý theo dõi, khi mà nổ máy xe thì điện volt của ắc quy nó sẽ tăng theo khi mình nổ máy nha.